đang nhiều giờ rau khoai nó lên đấy, bọn lấy thì sang rồi lấy. Ừ. Không nhiều rau khoai lang ấy. Để tô thôi.
ở đây là bể nhà mình này. Thế còn cái nhà đằng sau biết Đây con run đâu. con gì đấy? Con này là con run đấy, để xuống rồi, còn con này là con ấy. Con này là con chiếu. Đúng là mình sợ không biết là muốn mà. Bộ xí đất. Đất chứ. Ui, bộ xí đất có phải con màu đen đen không? Con đấy nó mà đốt là bị sốt đấy.
là mình không đuổi nó. Nhưng mình dùng mình sợ. Nó đến kìa mẹ. Con chó xinh thế. Bye bye con nhá.
em thì vào mùa Tết thì do là cái khí hậu quá lạnh, cho nên là ở bên ngoài không có trồng rau, cũng không có cây hoa nào hết trơn á, cho nên là nhà cái này thì anh bảo hướng vô trong mùa lạnh nó tốt để cho nó khử cái mùi tanh này nè. Anh cũng không là anh về đây làm câu chuyện hỏi em, vì anh về đó không em là đang để là khóc mà. Khi gia đình đến này tận tình chữa gia đình tiếp tục chăm sóc nhưng trong một năm bệnh nặng đồng chí đã từ trường vào 13 giờ 30 phút ngày 19 tháng 7 năm 2024 tại bệnh viện Trung ương 1 Đà Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ có thông báo đặc biệt về tổ chức lễ quốc tang đối với đồng chí Nguyễn Phú Trọng. Một trái tim lớn vùng đập với 80 năm tuổi đời, 57 năm tuổi đảng, Tổng bí thư Nguyễn Phú Trọng là người sáng người cũng một người đạo đức cách mạng.